nhiều nước lắm rồi đấy. Đi vào nhà thôi, chỗ này như là hát vào đấy. Chưa hết nhà rồi. Đi vào nhà đi. Tôi dậy giờ. Tôi vừa đi chăn gà xong. Chuyển mưa quá. Hôm qua có ngủ ngon không? Chản hết cả bãi rồi. Tôi đi lên núi xem cây mình mới trồng thế nào.
ăn thử xem thế nào. Nhìn màu đẹp đấy, ngon miệng đấy. Anh mang quả Nó bụi bặm nó để lâu ngày bụi bám hết rồi.